thế giới quanh ta nè. Cho xin một vé về tuổi thơ. Có những ngày giữa cuộc sống quá nhiều áp lực, con người chỉ muốn được quay về làm một đứa trẻ. Không cần nghĩ nhiều, không cần lo tiền bạc, không gồng mình mạnh mẽ trước cuộc đời. Chỉ cần được vô tư như ngày xưa là đủ. Ngày còn bé, hạnh phúc đơn giản lắm. Một buổi chiều được chạy ngoài sân, một bữa cơm có đủ cha mẹ, một cái ôm khi bị té đau là thấy cả thế giới bình yên rồi. Ngày đó nhà có thể không giàu, nhưng lòng người lại rất nhẹ. Không ai thức trắng đêm vì áp lực, không ai mệt đến mức cười cũng thấy gượng. Mọi thứ đều rất thật. Có những buổi chiều đi học về, chỉ cần thấy khói bếp bay lên từ xa là biết mẹ đang nấu cơm. Cảm giác đó bình yên đến mức sau này lớn lên rất khó tìm lại được. Ngày nhỏ, con người luôn nghĩ thời gian trôi chậm. Mùa hè dài vô tận, một ngày chơi có cảm giác rất lâu. Còn bây giờ, một năm trôi qua nhanh đến mức nhiều khi chưa kịp sống đã hết năm. Con người càng lớn, càng bị cuốn vào guồng quay cuộc sống. Sáng thức dậy với áp lực, ra đường với áp lực, tối về vẫn mang theo áp lực. Lâu dần ai cũng mệt. Có những người bên ngoài rất ổn, nhưng bên trong chỉ muốn được quay về một nơi thật yên, một nơi không phải lo nghĩ quá nhiều. Đó là lý do nhiều người lớn rồi vẫn nhớ tuổi thơ da diết. Không phải vì muốn nhỏ lại, mà vì nhớ cảm giác được yêu thương vô điều kiện. Ngày bé, chỉ cần buồn là chạy tới ôm mẹ, chỉ cần sợ là nắm tay cha. Không cần phải mạnh mẽ, không giấu cảm xúc, vì luôn tin rằng có người bảo vệ mình. Còn lớn rồi, nhiều lúc rất mệt cũng không biết tâm sự cùng ai. Có những chuyện chỉ biết im lặng giữ trong lòng. Con người trưởng thành dần quen với việc tự chịu đựng. Có những đêm nằm rất khuya, tự nhiên nhớ nhà, nhớ tiếng quạt cũ quay lạch cạch, nhớ mùi cơm mới nấu, nhớ tiếng cha mẹ gọi ăn cơm. Những điều ngày xưa từng rất bình thường, sau này lại trở thành thứ khiến lòng nghẹn lại. Có những lúc đi ngoài đường rất đông người, nhưng vẫn thấy cô đơn, vì cảm giác bình yên của ngày xưa không còn nữa. Ngày bé, niềm vui đến dễ lắm. Được điểm cao là vui, được mua cây kem là vui, được đi chơi với bạn là vui. Cười rất dễ. Còn bây giờ, có nhiều thứ hơn, nhưng niềm vui lại ít hơn. Không phải vì cuộc sống không còn điều đẹp, mà vì lòng người đã chất quá nhiều lo toan. Có một điều rất buồn, ngày nhỏ chỉ mong lớn thật nhanh, muốn được tự do, muốn được làm điều mình thích. Nhưng khi lớn rồi mới hiểu, cái giá của trưởng thành là sự bình yên dần ít đi. Người lớn không còn được phép yếu đuối quá nhiều. Mệt vẫn phải đi làm, buồn vẫn phải cười, đau vẫn phải cố tỏ ra ổn. Có những ngày chỉ muốn được quay về làm một đứa trẻ, ngủ một giấc thật ngon, không cần nghĩ tới ngày mai. Có những người dù đã đi rất xa, vẫn luôn giữ trong lòng hình ảnh ngôi nhà cũ, nơi có cha ngồi trước hiên, có mẹ trong bếp, có tiếng cười của anh chị em. Những hình ảnh đó giống như nơi trú ẩn cuối cùng của tâm hồn. Mỗi lần nhớ tới, lòng lại mềm xuống. Có những người từng nghĩ gia đình là điều rất bình thường. Đến khi lớn lên mỗi người một nơi mới hiểu, khoảnh khắc cả nhà còn đông đủ là điều quý nhất đời người. Con người thường chỉ biết trân trọng sau khi thời gian đã đi qua. Có những bữa cơm ngày xưa từng chê đơn giản, sau này muốn ăn lại cũng không còn đủ người nữa. Có những bàn tay từng nắm mình rất chặt lúc nhỏ, giờ đã nhăn nheo theo năm tháng. Thời gian lấy đi rất nhiều thứ, nhưng ký ức thì vẫn còn ở đó. Có những chiều ngồi nhìn trời, tự nhiên nhớ tiếng cười ngày bé, nhớ cảm giác chạy chân trần ngoài sân, nhớ những lần ngủ quên trên vai mẹ,
nhớ cảm giác được cha cõng trên lưng. Những điều nhỏ bé đó sau này lại thành cả bầu trời ký ức. Con người thật kỳ lạ, càng lớn lại càng thích nhớ về những ngày cũ. Không phải vì hiện tại quá tệ, mà vì tuổi thơ quá đẹp. Đẹp theo cách rất giản dị, không cần tiền nhiều, không cần thành công, không cần hơn thua với ai. Chỉ cần được sống cạnh những người mình yêu thương là thấy đủ rồi. Có những tiếng cười ngày nhỏ rất trong trẻo, không giả tạo, không gượng ép, không phải cười vì xã giao. Đó là kiểu cười mà lớn lên rồi rất khó có lại được. Cuộc sống ngoài kia càng ngày càng ồn ào. Ai cũng bận, ai cũng vội, ai cũng mang trong mình nhiều áp lực. Nên đôi khi, con người chỉ muốn tìm lại một góc bình yên cũ, một nơi không có bon chen, không có mệt mỏi, không có những đêm mất ngủ vì cuộc sống. Chỉ có cảm giác an toàn như ngày còn bé. Có lẽ điều con người nhớ nhất về tuổi thơ không phải là trò chơi nào hay món ăn nào, mà là cảm giác được yêu thương trọn vẹn. Ngày đó, dù ngoài kia có chuyện gì, về nhà vẫn thấy yên lòng, vì biết luôn có người chờ mình. Còn lớn rồi, nhiều khi giữa thành phố đông đúc vẫn cảm thấy lạc lõng. Có những người đã rất lâu rồi không còn được ôm mẹ như lúc nhỏ, không còn được nắm tay cha đi trên đường làng. Thời gian cứ thế trôi, lặng lẽ lấy đi tuổi trẻ của cha mẹ, lấy đi sự vô tư của con người. Để rồi đến một lúc nào đó, chỉ cần nghe lại một bài nhạc cũ, ngửi thấy một mùi hương quen, hay nhìn thấy một chiều nắng nhạt, là cả tuổi thơ ùa về. Có những ký ức không bao giờ cũ, nó nằm rất sâu trong tim, như một dòng suối nhỏ, giữ cho tâm hồn còn mềm mại giữa cuộc đời đầy khô khan này. Và có lẽ, điều khiến con người luôn muốn xin một vé về tuổi thơ, không phải vì muốn quay lại làm trẻ con, mà vì ở nơi đó, có cha còn khỏe, có mẹ còn trẻ, có tiếng cười vô tư, có những ngày bình yên đến mức chẳng cần điều gì lớn lao hơn nữa. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nhé. Bye bye! Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.